đã phạt góc trước này là bắt đầu không vào. Thứ ba như vậy là đã có bàn mở tỷ số cho sân bay Đà Nẵng. Đó là huấn số ba. Thành đã đến với sông Hà Nội, sông Hà Nội, ta mãi hát vang bài ca chiến thắng. Đà Nẵng cho ta bao niềm kiêu hãnh, cơn lốc ra cam cơn lốc thần kỳ, thử thách và kêu gọi ta mỗi lần ra sân chiến đấu, tất cả vì một cờ sạch nào, dưới bầu trời xanh hoa hồng lăng tròn, vượt lên chính mình giành lấy vinh quang. Dù chỉ trong sân vườn hoài, thất bại đắng cay ta không nhục chi. Bên ta có chiều người, có sâu hàng đất mẹ.